Vâng, trời mưa quá. Bây giờ ngay bên này có một cái lán, em phải vào chỗ này trú một chút. Không hiểu sao hôm nay trời mưa như thế này nữa, ướt hết rồi. Vào đây trú mưa nhờ một lán chút đây. Đây, vào trong này mình trú mưa nhờ một chút. Hình như không biết là lán hay là nhà đây. Có ai nhà không ạ? Hình như là... Dạ, con chào ông bà. Dạ, cháu đi lên ở trên này thăm một số gia đình trên này, nhưng mà trời mưa quá. Cháu xin chú mưa một tí. Dạ. Vâng. Ông bà đang làm gì đây? Đây, ông đang cầm một cái gì nhỉ? Cái này cái gì nhỉ ông nhỉ? Là cái quai xay ngô đấy. Là cái cối xay đúng không? Vâng. Đây cái vị trí chỗ nhà của ông bà. Đây là nhà hay là lán hả ông? Lán. Lán à? Vâng. Nhà đấy anh xà. Nên là hai ông bà ở thường xuyên ở đây để chăn nuôi. Chăn nuôi thôi. Vâng. Đây chỗ này view rất là đẹp nhá. Các bác thấy này, từ chỗ này nhìn thấy sông Nậm Na luôn. Ở bên dưới bờ sông là trồng rất là nhiều cái gì nhỉ? Ngô, cây ngô. Sáng suối cái gì. Vâng. View cực đẹp luôn. Ở bên đằng này là ông bà rào chuồng gà ở vị trí này. Rau để gà trồng Vâng. ngô, mà là mua trồng ngô. Vâng. Ông bà là ở trên này là mình phải lấy cái này xay ngô à? Không, mang xuống dưới nhà. Mang xuống dưới nhà được đúng không? Chờ chú mưa một tí, mưa quá. Vâng. Chắc sang bên này một tí xem nào. Khu này là khu để củi. Căn nhà nhỏ là bằng danh nhưng mà rất là ngọt gàng luôn đấy. Cái này là cái gì đây? Cái hoa làm xôi vàng ấy các bạn, xôi tím, xôi vàng ấy. Ông bà ở đây được mấy năm rồi ạ? 3 năm rồi. Cái láng thế này. Dạ. Là dưới này là con trai à? Con trai ở dưới này à? Con trai nhưng mà nó khác ở đó. Con trai khác ở riêng. Ông bà thì hình như ông cũng là quân nhân hả? Cháu thấy ảnh treo trên. Ông là quân lùi đấy. Dạ. Hồi xưa là đi từ từ năm 71. Dạ. Nên là thầy đấy là tham gia chiến tranh đúng không? Tham gia chiến tranh với biên giới ạ? Chống Mỹ đấy. Chống Mỹ hay chống Tàu? Chống Mỹ. Chống Mỹ ạ? Năm Dạ. 71. Vâng. Em vừa để ý là ở bên trong thấy là ảnh của bác là có là mặc quân đội. Vâng. Trang phục quân đội. Ở trong làng, trong loạn Ba Lan. Vâng. Chúa ông không phải gại thế này nó đấu đi bộ đuổi. Dạ. Như cháu đấy. Vâng. Ở bên này là nương nhà mình không? Vâng. Dạ. Nương. Mưa quá mấy ngày nay cứ một lúc lại mưa, một lúc lại mưa. Vâng. Bên này trồng ngô chưa không? Bây giờ đang trồng đấy. Vâng. Mai mà có lán của ông bà để chú tá túc một tí. Tá túc ở đây một tí để trời mưa. Vâng. Bà không làm thì không được ăn, làm ông mẹ con lắm. Quá tuổi rồi. Nhưng mà có các con thì thôi, có các con thì 70 không phải theo con nữa. nhưng mà các con phải nuôi mình chứ. Không? Nuôi con của nó không. Nhưng mà người Mông là hơi lạ một tí nhé. Tức là các bác nghĩa là bố của mình á là ít khi ở với các con lắm. Không hiểu sao là cháu không thắc mắc chỗ là các con không lấy mình ở hay là mình không muốn ở cùng ấy. Không, các con nó lớn rồi cho nó không muốn. Nhưng mà dân tộc cháu nhé, dân tộc cháu hay là dân tộc Kinh á, thì cháu là dân tộc Dao, thì cháu là hay kiểu là dù là ông bà ấy, thì lớn tuổi một chút là hầu như là không đi làm ở cùng các con, ít nhất cũng phải ở cùng một đứa. Là mình sinh 2 đứa con trai thì phải có một đứa là ông bà ở cùng để đặc biệt là lúc ốm đau
Vâng. hoặc là có cái gì ngon thì cho bố cho mẹ ăn đấy. Các con nó biết nghĩ thì như thế rồi. Và Nó không biết nghĩ thì nó làm được bao nhiêu nó ăn hết. Không thấy được. và làm được bao nhiêu thì làm. Ông bà cũng nhiều tuổi rồi thì nghỉ ngơi thôi ông ạ. Là năm nay là con 70 đấy. Dạ 70 ạ. Và vừa nãy mình có chú Mưa nhờ ngôi lán của hai ông bà dưới này. Thì bây giờ thì em tiếp tục lên trên nhà của anh Thảo San, mà một trong những gia đình mà ngày trước em nói là gia đình Nguyên Thủy á. Thì đây chính là cái nguồn nước mà gia đình chủ yếu là về đây để đeo về trên nhà để ăn uống. Từ đây lên trên nhà thì còn khoảng là chắc 1 cây số nữa, tức là 1 km á, toàn là lên thẳng đứng như này các bác. Hôm nay thì em cũng nghe anh Thảo San nói là bởi vì là cái trước là cái căn nhà hiện tại đang ở ấy, cũng sợ rằng là sập lúc nào không biết, nên là xuống ở dưới này để chặt tre làm một cái căn nhà bằng bạn ở dưới gần đường này. Thứ nhất là cho các con đi học, thứ hai nữa là cũng hy vọng là sẽ thoát khỏi cái cảnh gọi là sống cô lập, sống mấy chục năm qua ở trên núi cao như thế này, cuộc sống rất là vất vả. Thì em cũng mong muốn là đến thăm gia đình cũng như là chia sẻ cùng các bác xem là mình giúp đỡ được cho gia đình cái gì hay không nhé các bác. Chỗ này rừng rậm rạp trên này các bác này, nghe thấy tiếng chim hót ầm ầm luôn. Bây giờ đường chính là đi theo cái khe đá bên trong này cơ. Này, cái vị trí này hình như là rất là nhiều chim ạ. Thôi rồi, mấy chỗ này chân quá, trời mưa ẩm ướt nữa các bác. Đây, những cái con chim ngay ở đây này. Một mình cũng khá là đáng sợ đây. Nhìn thấy những cái vách đá như thế này thì mình cũng thấy là hơi sợ một chút. Đấy, các loài chim kêu ầm ầm luôn. Thế mà các bé thường ngày vẫn đi đeo nước. Đi đeo nước là vẫn hầu như là đi qua cái đường này, đeo về trên nhà để ăn uống. Mình khâm phục luôn. Đặc biệt là nhìn thấy cảnh này là cũng rất là thương cho các bé các bác. Sau bao lâu vất vả thì cũng đã lên tới nơi rồi. Bây giờ thì em cũng rất là khát nước các bác. Rất là xa xôi, không có đường xe máy đi lại cả, nên là lên trên này thực sự quá vất vả. Nhưng mà gia đình vẫn sống được trên này thì cũng khâm phục, cũng như là thấy thương cho các bé. Làm gì đấy? Sao các bé khóc thế? Con ơi! Anh San ơi! Chắc là đi làm đâu rồi. Không thấy ai ở nhà rồi. Nó chán này. Ăn nào à? Cái này cái gì này? Muốn nói à? Thế thì chắc là white. Xích con chó này vào. Thấy hai bé ở nhà thôi. Mấy bé lớn một chút, không biết là đi cùng bố mẹ hay là đi đâu rồi. Cái này mua cái gì rồi? Cái gì? Mua cái tê. Chắc là đi ở dưới này chặt tre làm nhà rồi đấy. Bên này không thấy ai ở nhà cả. Nhà của bà.
Đây, về đây chú cho kẹo này. Tí đầu khi tha này. Rồi. Rồi, nó tha gì nào. Ôi trẻ qua này. Xài. Khu này nhé các bác. Chỉ có là đây là căn nhà của mẹ anh. Nhưng mà căn nhà này á, thì là mẹ anh với lại em gái của anh San cũng ở trong này. Bây giờ là chủ yếu á, mình là thương nhất là các bé này. Các bác thấy này, các bé như thế này á, chủ yếu là tự chơi với nhau khi mà ba mẹ đi làm á, sống trong một cái khu biệt lập và không có được học hành gì, không được vào trường lớp gì á. Chủ yếu là nói tiếng Mông thôi, tiếng phổ thông thì không có biết là như thế nào cả các bác. Ở trên này thì có địa chỉ là gần với xã Pa Tần của huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu các bác nhé. Thực ra thì mọi người cái vùng đất hiện tại bây giờ là thuộc xã Hồng Thu của huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu. Con niệm cái chỉ mua chỉ là một nữa chế hả một quá tê bây giờ một quá chế đi làm nhà dưới này bé ý bé vào đây là bé ngày trước là anh có chia sẻ là bị bỏng rất là nặng, bây giờ là thành ra là mình nhìn bé kể cả tóc cũng rất là khó mọc. Chắc là hai bé kia là đi đâu chơi hoặc là đi cùng với ba mẹ rồi. Nó chết không? Đây căn nhà đây, nhìn thủng bên trong luôn. Nhiều những cái cây gỗ là mọt hết rồi. Mọt hết dễ, khi mà có gió thì thực sự mà sợ là sập đổ ấy. Tại vì đeo nước xa quá nên gia đình phải tận dụng những cái thùng phi này để chứa nước mưa. Hầu như là mấy ngày nay mưa á, nên là thấy là thùng nào cũng đầy nước luôn. Thùng nào cũng có đầy luôn các bạn. Những cái thùng này chắc bị thủng rồi, nhưng mà mình thấy là thùng nào cũng có hết nhá. Đây hai bé mà mình ở nhà thôi. Thao này. Sao bé vừa nãy khóc, chắc là chị lại trêu. Ôi chà này, ôi chà qua này. Ôi chà. Sao bé lại run run này, sợ người lạ hay sao? Ôi chà này. Thế bé là run cồng cộc luôn, không em biết là sợ mình hay là như thế nào nữa. Có thể là sống ở trên này lâu lâu thấy người lạ nên là rất là sợ. Này các bác thấy thương chưa? Trong cái cảnh gọi là thực sự ba mẹ từ ngày xưa sống ở trên này, nên là vì sao là không có đất đai gì á, rất khó để có thể là dịch chuyển đi nơi khác. Bây giờ là cũng muốn là đưa các con đi học, nhưng mà không có một nơi để mà ở luôn các bác. Đi đến đâu cũng phải mua nền nhà. Với lại trình độ học vấn có hạn. Ngày xưa những cái bố mẹ của các bé là không được đi học gì hết. Nên là để có thể thay đổi cuộc sống giống như những cái gia đình bình thường khác á, thì cũng khá là khó. Cho nên thì mới cần sự giúp đỡ của các bác, các cô chú. Bây giờ thì chắc có lẽ là em sẽ xuống cái vị trí mà bố mẹ làm nhà, xem thử xem là bố mẹ làm nhà như thế nào. Cũng là mong các bác cô chú anh chị mình sẽ cùng giúp đỡ gia đình chuyển về gần gũi với mọi người, cũng như là cho các bé đi học thì có cái tương lai sau này, không phải sống trong cái cảnh thiếu nước, thiếu điện, không có nước như thế này các bác nhé. Ở đây thì không có điện, không có nước, một cái cuộc sống vẫn còn nguyên sơ, vẫn còn nguyên thủy, tức là mọi cái là phụ thuộc vào tự nhiên hết, kể cả nguồn nước cũng phụ thuộc vào nước mưa. Rồi là nói chung là ở trên này á, mình có cái gì thì mình ăn cái đó, tự cung tự cấp hết các bác. Đó to rồi. Đây, hình như là gia đình cũng không khóa cửa nữa. Em cho các bác xem nhà một chút. Đây, cái vị trí ở bên trên này nhá, cái cây gỗ này là mọt hết rồi các bác này, gãy rồi. Cây gỗ này là cây gỗ trụ chính để chống cái cột trên này. Tức là cái cột trên này á, em vào đây em cảm giác rất là sợ, bởi vì là như này các bác này, bên trên này là một cái cây nối, đây là hai cây nối vào với nhau, nó là
làm cột chính để chống đỡ, tức là ở trên đè nặng xuống á, là cái cột này là làm sức nặng nhất, sức chứa nặng nhất. Tuy nhiên thì bây giờ á, cái cột này không có nơi nào để mà đè nữa, thì đồng nghĩa là nó sẽ có thể là sập xuống lúc nào không biết. Gia đình là 4 đứa con, 1 con trai 3 con gái, sống trong căn nhà như này. Em thấy sợ, giúp gia đình sợ là lúc căn nhà này lúc nào sắp đổ không biết. Thôi bây giờ thì chắc có lẽ là em sẽ đi xuống ở dưới này xem ba mẹ của bé làm nhà như thế nào nhé. Bởi vì là chỗ này thì cũng chia sẻ với các bác một chút thôi. Em cũng cảm giác ở những cái căn nhà như này rất là đáng sợ luôn ấy. Nên là chắc có lẽ căn nhà này gia đình phải chuyển đi càng sớm càng tốt. Chú xuống dưới này nhé. Các bé thì nói không hiểu gì hết, sợ người lạ này. Hôm nãy còn rúc rích, sợ. Bởi vì sống ở trên này làm gì có ai đến đây đâu mà không sợ các bạn. Ở bên này là cậu của anh San. Thì tức là cậu bên vợ là ngày trước là đất là cho nhà anh ở vị trí này. Thì vào đây để nói chuyện với anh một chút, để cho các bác xem là cái chỗ này là đất ở là như thế nào. Ôi, căn nhà anh rất là lớn, nhưng mà ngay ở bên dưới này là bờ sông. Ở đây thì cũng nhìn khá là đẹp đấy. Nhưng cái view ở đây khá là đẹp. Đấy, ở bên này thì nước là không bao giờ thiếu luôn, không giống như ở trên nhà luôn. Trên nhà của anh San ấy. Anh đang làm lồng chim à? Vâng. Làm lồng chim để nhốt con chim. Vâng. Em thì ngày trước em có hỏi là anh đấy là kiếm đất. Tức là kiếm đất thì xem là có đất thì mình mới dám làm. Biết rồi, nhưng mà Vâng. mình cũng trước nghe nó bảo thế cho mình, thì mình cũng bảo là xem anh em có hỗ trợ được không. Nhiều cái thì nó cũng gọi là cũng khổ đấy, không có tiền đấy. Vâng. Cái đấy cũng khổ, không có tiền thì ấy, ngày xưa thì cũng gọi bố mẹ không có đây này. Nó khác tự kiến ai kiến lớn như thế thì cũng khổ. Mình cũng bảo là kiếm mà làm được anh em mà hỗ trợ được thì làm cái nhà cho mấy con đi học này. Vâng. Thì sau này còn đi gọi là đi làm cái gì cũng không được, nhưng mà mình con cháu mình đi làm thuê cái nào cái kia, mình Đúng còn rồi. biết chứ, mình còn biết kiến này còn đi làm chứ, cứ ở nhà ngu như thế thì kiếm cái gì ăn đúng không? Suốt ngày ở trên đấy xe thì không biết đi. Không biết đi mà Cứ đi đâu? toàn đi bộ đây. Đi đâu Tiếng mà không biết nói đấy, nói gì xe? Đấy. Tiếng mà không biết nói cơ. Và cứ quốc bộ thì làm sao mà Đấy. sau này làm sao thay đổi được cuộc sống. Vâng. Và nếu mà đất ở đây thì thực ra đất đây thì chắc cũng anh em cũng có nhiều đúng không? Vâng, còn nhà Và không nhiều đâu, mấy anh em một tí, mấy anh em 3-4 anh em cơ mà. nhưng mà anh đấy đi chặt tre thì định làm nhà kiểu gì nhỉ? Chẳng biết nó dùng cái miếng bé là chứ. À, Hay là không biết được, mình cũng chưa hỏi nó, sang nó gọi điện về thế thôi mà. nên là tí nữa chặt tre rồi anh đi chở hộ. Và nó chặt trên nó kéo xuống đường kia để đi chở hộ nó. Và em thì hiện tại bây giờ tạm thời á, nếu mà nói về hỗ trợ làm nhà to thì cũng khó. Nếu mà giả sử như mà anh mà tự kiếm được gỗ, tự kiếm được rực được lên ấy, thì em sẽ hỗ trợ là mua pro, tức là mua cái tấm lợp ở trên ấy. Gọi biết rồi, Vâng. gọi là mua cái vật liệu gọi là mua ngói về lập đúng không? Và giả sử như là ở dưới này thì nói chung là làm một cái nhà tôn sát hoặc một cái nhà xây thì nó ít cũng phải có 30-40. Biết rồi. Và 30-40 cái to cũng không được đấy. và đấy còn là những cái căn nhà nhỏ nhỏ thôi đấy. Vâng. Nếu mà giả sử như bây giờ mà dùng cứ làm tạm một vài năm đã. Vâng. Một vài năm có tiền thì anh đấy tự làm. Vâng. Tạm thời cứ ở tạm đã, cho các bé đi học
Trọng nhất là cho mấy cái đứa cháu mới đi học thôi. Và mua lấy chiếc cái xe rồi chạy, chứ bây giờ không có xe thì Vâng. giống như người ngày xưa ấy. Vâng, cũng khổ hơn ngày xưa đấy, nó ở trên này. Vâng. Và nhiều thật chí còn khổ hơn ngày xưa đấy, nó ở trên này nước không có uống. Đấy. Mà toàn đi làm thuê để mua gạo, mua cái thứ ăn này, gạo, nương cái gì không có. Mấy cái nương nó ở kia cũng chẳng phải là của nó đâu mà, của cậu nó thôi mà, cậu với mẹ đây. À, tức là ở Cái đất nhờ nó thôi. ở cái đấy. Ở nhờ thôi ở chỗ đấy cũng. Nương của cậu bên vợ nó bên mẹ nó cho thôi mà. Vâng. Có đâu. Nhà anh là ngày xưa là ở đâu về đây anh? Mình ngày xưa ở Hồng Thu. À, Hồng Thu à? Hồng Thu Xìn Hồ. Nên là chuyển xuống đây. Vâng, cái đất này đất của ngày xưa mình. Vâng. Xong bây giờ mình chuyển xuống dưới này cho nó tiện ở, nó tiện đường, nó đi lại nó dễ hơn. Vâng. Nghĩa là tức là lúc trước bố mẹ từ lúc nó ở trên kia thì nó cũng được tầm 12, 13 tuổi thế chứ. 12, 13 tuổi ở trên đấy rồi á? Chỗ này đấy. À. Nhà láng. Nhà hiện tại bây giờ đấy á? Đến già như thế rồi mà. Vâng. Gần 40 tuổi, gần 40 tuổi rồi còn gì nữa. Gần 40 tuổi rồi. Nó sang gần 40 tuổi rồi. 40 tuổi cũng chưa làm mà chưa có một cái căn nhà. Đấy. Nhà hiện tại bây giờ sắp sập rồi. Đấy, nó hỏng rồi. Là mọt hết rồi, em sợ là rõ nó còn sập lúc nào không biết. Cái nhà kia cũng em cũng đi làm hộ nó mà. À. Đấy. Chứ nó lấy chỉ nhà mình nó có cái nhà đâu. Chưa lấy chỉ nhà anh gái mình nó còn trồng 3 cái cột ở dưới đất làm cái nhà dây bên bé rồi, cái đấy vừa làm đấy. Cái đấy cũng làm lâu rồi, cái đấy cũng được rồi. 10 năm rồi chứ anh? Gần 10 năm rồi. Gần 10 năm đấy. Thế là những cái cột gỗ đấy cũng được 10 năm thì cũng chắc đấy nhỉ? Vâng. Vùng thất này kiểu nó không bị mòn mấy đúng không? Không mòn, mình chăm sóc thì con muối nó không ăn thì nó chẳng mòn đâu. Dạ. Ở vùng này là không có mối mấy à anh? Không có đâu. Vâng. Thế thì mà giả sử như mình chôn những cái cột các thứ là nó cũng được lâu một tí đấy nhỉ? Đây cái băng này, nhà anh về đây bên này chặt tre đây. Ngay ở trên chỗ tầng lê đường ấy. Thả xuống. Rồi. Như cây tre này cũng tre già đấy. Các con đi cùng luôn à? Đứng gọn vào nhá con nhá. Xe đấy. Này con trai ở trên này đây này. Con trai chỗ kia kìa. Anh chặt được nhiều chưa? Ôi, cẩn thận đấy. Thôi kệ đi chị ạ. Tránh bé ơi. Đấy. Cũng muốn làm nhà lắm rồi đấy các bác. Nhưng mà tình hình hiện tại bây giờ thì nhà anh vừa mấy cũng không có kinh tế để mà chỉ có đủ tiền để mà mua rỗng ngô để mà trồng thôi. Bây giờ chặt tre như này thì không biết là làm có ổn không nữa. Lát nữa sẽ bàn với anh xem. Nếu mà giả sử như có những cái nhà gỗ mà bán gỗ rẻ rẻ, mình mua gỗ ngay ở gần đây thì làm có khi là tốt hơn. Cứ để đây đi chị ạ, cứ để ở đấy kệ nó đi. Như là vác đi về luôn à? Các bé vác được không? Những cái cây tre này làm có chắc không anh? Ôi các bé kìa. Không biết có vác được không? Em đang hai anh cứ vác một cây rồi ra bên kia em xem là mình thử xem là giả sử như là có những cái nhà gỗ mà ở bên này mà có những gỗ á, thì khi mình mua gỗ còn tốt hơn anh. Bây giờ là làm cây tre này á, như là em định là trước tiên á thì nghĩa là số tiền còn bao nhiêu thì mình cứ làm, còn mong là các cô chú các bác á giúp đỡ thêm. Nhưng mà sang bên này á, mình nếu mà giả sử như mà có nhà gỗ rẻ rẻ tầm 10 triệu chẳng hạn, mình mua về, nhà gỗ thì sau này mình có thể tháo đi đâu cũng được ấy. Đấy.
Mình hỏi thử xem là có gỗ tầm khoảng 10 triệu á, mà làm được một cái căn nhà thì mình mua về, sau đó mình láp cái chỗ nền của mình á, anh hiểu không? Rồi là có tiền thì mình mua cái chiếc xe để chạy đưa các con đi học nữa. Rồi anh cứ đi vác đi, nóng đi vác sao? Có để lạc chia. Thôi anh cứ đi vác một cây rồi về bên kia nói chuyện đi. Nóng nha hôm nay. Đấy, các bé cũng đi giúp bố mẹ được rồi đây. Em đang bảo anh hỏi thử xem là ở trên này có cái nhà gỗ nào tầm hơn chục triệu một chút đấy. Thì có khi em nhờ các bác, các cô chú để giúp đỡ mình mua cái nhà gỗ để làm cho nó gọi là cũng ở được lâu một chút anh. Bây giờ những cái cây tre thì ở được một năm thì làm sao mà thành, đúng không? Giờ cái nhà của anh giờ trên kia cũng sắp đổ rồi. Đấy em là tức là sắp đổ rồi nên là anh cứ làm tạm á. Có không anh? Có, nhưng mà hôm nay có một cái nó bảo 12 triệu, nhưng mà hôm nay cái thằng anh họ mình nó thấy rồi, nó bảo hôm nay nó bị phân mạ rồi, nếu mà chờ được để mai nó mới xuống, nó mới dẫn mình đi xem. Cũng là thằng anh em mình thôi mà. Hôm nào nó đi mua ấy, nó mua được một cái 20 triệu, còn một cái 12 triệu nó không mua, nó bảo thế. Không biết gỗ có tốt đâu nhỉ? Nó bảo tốt mà. Ở trên Mường Sao à? Nó bảo tốt mà chỉ có là gỗ ít một tí thôi, nó bảo toàn gỗ chắc thôi chứ nào, nó bảo thế mà. Thì vẫn phải chờ thôi, bây giờ là chỉ cần là Nó bảo chờ được thì mai nó xuống nó dẫn anh em mình. chủ yếu là ngày trước là em sợ không có đất thôi, chứ có đất thì mình bây giờ là em nghĩ như này, làm nhà tôn sát nó cũng rất là tốn tiền. Tôn sát cũng gọi là tốn tiền, là cũng chẳng chắc bằng cái gỗ mình. Và thời buổi hiện nay bây giờ tức là về kinh tế á, thì cũng mọi người cũng rất là khó khăn. Mình không có chi phí thì mình cũng không làm được. Và còn nhà gỗ thì mình có thể là dịch chuyển đi đâu cũng được ấy. Vâng. Nếu giả sử như bây giờ mình ở đây, sau này mình ở đâu mình muốn giá chuyển đi đâu cũng được. Đây là các bé lớn như này rồi, xin đi học không biết có học được không đây. Vâng. Nhiều cái cũng khó rồi, bây giờ con bé nó quá tuổi rồi, cái cháu nó quá tuổi thì nhiều cái cũng khó. Vâng. Có thì mới ở trên đùi tạm hả? Đấy. Thì nếu ok thì để mai còn những cái cây tre thì nhà anh vác thì cứ vác sang bên này đã. Để sau này giả sử như mình mua gỗ nơi đi nữa, mình cũng cần làm cái này nọ. Anh em bảo chứ người ta bảo 12 triệu đấy. Và ý là họ là nói ông mình. đấy là không phải là nó dẫn mình đi là nó lấy tiền đâu, nó anh em họ hàng mình thôi. Hôm nào nó đi mua một cái, nó thấy một cái mình bảo là nếu mà mua thật đấy thì mình nhờ nó mai nó dẫn mình đi xem thôi. Thì bây giờ nó bảo Mường So thì mình biết Mường So mình đi mò đâu. Còn những cái đoạn mà hay bán nhà đấy em cũng biết. Ở cái đoạn là gần suối nước nóng á. Những cái đoạn đấy là ngày trước. Đấy. Qua chợ Mường So một tí. Qua chợ á? Qua chợ thì không biết. Và qua chợ thì em không biết, nhưng còn không thì còn bên dưới thì em cũng biết một số những nhà ở gần đấy. Không bảo qua cái chợ Mường So lên cái đường vào sang, chắc ở chỗ cái xã của anh mình rau đỏ cái đấy, chỗ kia là xã chỗ gần đến dọc sang cái đấy. Trên đấy à? Xem là có nhà ở trên đấy, về tí nữa thì mình tức là mua nhà gỗ về lập thì nó rẻ. Với là nhà gỗ thì mình chỉ dựng lên xong mình mua ngoái về lập thôi, không đỡ tốn công. Anh em tự giúp đỡ tự lập cũng được, chứ mình bây giờ làm một cái nhà tôn sát chẳng hạn mất nhiều tiền lắm anh. Thuê người Hàn, không có tiền thì không làm được. Và thuê người Hàn các thứ nữa. Thì vừa rồi là có các cô chú giúp đỡ được một ít tiền đó, em còn chưa nói với anh. Thì xem là có trước đấy là có 1 triệu của các cô chú. Hôm vừa rồi là có chị Lan ở Canada cũng gửi cho em 5 triệu nữa, nhờ em cầm hộ để cho nhà anh làm nhà ấy. Chị Lan ở Canada và một mạch thường quân giấu tên đó là bây giờ là nhà anh là có 6 triệu. Thì có thể là cái căn nhà hiện tại bây giờ cũng sắp sập rồi á. Thì nhà anh muốn làm ở dưới này, muốn làm ở đây để ở cho các con đi học
Còn nói Màu vừa hoa. ở trên kia nước nó không có. Và nước thì ngay đây này chảy to đùng luôn. Đây thì cầu cũng có nước rồi. Và Kia là toàn mang ở trên kia lên thì cũng xa, con nuôi bây giờ nhà chặt tre làm ấy thì nó không lâu. Chặt tre thì không được lâu một chút nào, có thể ở được một năm thôi. Nên là bây giờ mình kiếm một cái nhà gỗ nhá. Thống nhất là đợi một vài ngày nữa kiếm một cái nhà gỗ để mua về làm nhà ở đây. Bây giờ là gia đình anh cũng muốn là làm nhà ở đây. Sáng nay thì dự định của anh là làm nhà bằng tre á, nhưng mà thứ nhất là em cũng nghĩ là làm tre là nó sẽ không có chắc chắn các bác nhá. Tre sẽ ở được một năm là cùng thôi. Nên là bây giờ thì em sẽ ngày mai đi kiếm một cái nhà gỗ anh San nhé. Kiếm một cái nhà gỗ mình mua về, sau đó là giả sử như mình cố gắng cái tấm pro còn tốt thì mình sẽ cố gắng để làm như nào để cho nó đỡ vỡ, trở về đây mình sẽ lắp luôn ở đây, đỡ tốn công. Nhà gỗ có thể là mình mua 12 triệu thì mình làm mất cả tiền ăn uống thì tầm khoảng 15 triệu đã được một căn nhà rồi. Và nhà gỗ nó cũng ở dưới này, nói nhà gỗ cũng ở chục năm là thoải mái mà anh. Các con cũng lớn rồi đấy. Nên là bây giờ là thống nhất như vậy, cũng là mong rằng là không có nhà ở không so đâu, anh cũng muốn đuốc quan á. Cái gì cũng là tiền, anh cũng không biết làm thế nào rồi. Bảo là em rút cho anh, xem có rút được thì rút anh làm căn nhà cho Quang ở. nghĩa là mình thì không có ở cũng không sao, nhưng mà các con cần các con cũng đi học cái chữ nữa. Ở đây thì ở ngay gần nhà cậu nữa, nên là mọi cái sẽ các cậu giúp đỡ được nhiều. Và nên là thì nó cũng có ai giúp đỡ ở đây, đường cầu thì mình đi đâu cả, cậu cũng giúp cho đường tí. Vâng. Đấy, nên là em cũng chia sẻ với các bác thống nhất là như vậy, và mong rằng là các bác các cô chú sẽ giúp đỡ thêm, có thể là ít nhất một cái căn nhà cho nhà anh San thì ít nhất là phải có 20 triệu các bác nhé. 20 triệu mới là làm được hoàn thiện từ nhà ở đến bếp. Đấy là nói là em là mua nhà gỗ thôi nhé các bác nhé. 20 triệu đó là ít nhất một căn nhà nhỏ nhỏ. Còn ngoài ra thì ít nhất một căn nhà gỗ cũng phải có tầm khoảng là 30 triệu đến 35 triệu thì mới an toàn và làm về mới chắc chắn được các bác. Ngày hôm nay thì em kết thúc video tại đây thôi. Hẹn các bác, các cô chú, anh chị một video clip gần nhất cùng với em sẽ tiếp tục giúp đỡ gia đình của anh San xuống mặt đường quốc lộ để ở và đưa các con đi học cái chữ để thoát nghèo về sau này tương lai nhé các bác.